hồng xinh quá. Màu gì với màu gì đấy bạn Mít nhỉ? Thế con sâu bạn Mít đang ngồi là màu gì hả bạn Mít? Thế màu đỏ tiếng Anh là gì bạn Mít nhỉ? Màu cam là gì con? Màu hồng là gì con? Wow, hello bạn Mít nha. Hai bạn Doraemon được đi chơi với bạn Mít thích quá nhỉ? Wow, có một bạn Doraemon màu vàng đã nằm sưởi nắng ở đây các bạn ạ. Bạn của các bạn đấy hả? Vui quá nhỉ, chúng mình gặp nhau rồi. Các bạn vội vàng ra để gặp bạn của mình nhỉ? Lâu không gặp nhau nhỉ? Wow, 4 bạn nhảy vui quá nhỉ? Bạn Bi ơi, con sâu màu hồng nhỉ? Doraemon màu gì đấy bạn Bi? Xinh là cây, tiếng Anh là gì con nhỉ? Green, đúng rồi. Ôi thích quá, lần đầu tiên tớ được ngồi xích đu này bạn Mít ơi. Cảm ơn bạn Mít nhiều lắm. Wow, vui quá. Bạn Mít với các bạn Doraemon ngồi xích đu thích quá. Vậy là có 5 cái kẹo bạn nhỉ? Wow, bạn khủng long này là khủng long gì con nhỉ? Đấy là quả bóng phát sáng. Bạn Nhi ơi, bạn Nhi để lên trên cái khay này.
xinh quá. Trông giống hươu cao cổ thật hả con? Con dốc ra xem ở bên trong còn gì không. Cái đấy cũng là cái đèn đấy con ạ. Bé xinh xinh con nhỉ. Như còn gì trong đấy con nhỉ? Sói rú kinh quá. Các bạn ơi, vậy là ngày hôm nay bạn Mít đã đi săn được 4 quả trứng Doraemon ở trong công viên các bạn ạ. Thế và bạn Mít đã bóc xong 4 quả trứng Doraemon rồi. Các bạn ơi, đây bạn Mít bóc được đây là một chú khủng long cổ dài màu hồng, rất là dễ thương. Một bạn hươu cao cổ, màu xanh lá cây, rất là cao. Nhìn còn cao hơn cả khủng long này các bạn này. Còn đây là một con sói trông rất là dữ dằn các bạn ạ. Nó đang đi săn mồi đây. Ngoài ra là còn có 2 chiếc còi, một chiếc màu cam, một chiếc màu vàng, 3 quả bóng phát sáng và một chiếc đèn pin nhỏ. Các bạn ơi, các bạn hãy nhớ đăng ký kênh Uyentruc'sworld của mình nhé. Để lại các bạn đưa lên video cho. Bye bye.